Chào mừng bạn đến với bài phân tích giá vàng đi về đâu. Tâm điểm của tuần này thì sẽ hướng tới bản tin chính sách lãi suất của Cục Dự trữ Liên bang được phát sóng vào tối thứ Tư rạng sáng ngày thứ Năm tuần này. Và thị trường chắc hẳn nó sẽ chờ đợi những cái tín hiệu từ nhận định của các chuyên gia cũng như cái động thái tiếp theo của Cục Dự trữ Liên bang quyết định tới xu hướng của thị trường ở quý 1 và quý 2 của đầu năm 2024. Theo cá nhân tôi nhận định thì ở trong cái kỳ lần này thì khả năng cao là Cục Dự trữ Liên bang tiếp tục duy trì chính sách tiền tệ với lãi suất ổn định từ 0,25 điểm phần trăm tới 5,5 điểm phần trăm. Ở tuần qua thì chúng ta đã nhìn thấy tất cả các cái dữ liệu của nền kinh tế Mỹ trong năm 2023 với những cái thông tin rất tích cực như chỉ số CPI cũng đặc biệt là cái tỷ lệ tăng trưởng GDP đã khẳng định thêm một lần nữa cho rằng là chính sách tiền tệ của Cục Dự trữ Liên bang đang đi đúng hướng và khả năng cao tối thứ Tư tuần này là lãi suất vẫn bình ổn, chưa có gì biến động. Và cá nhân tôi nhận định nếu như có biến động thì chắc nó cũng phải vào cuối quý 2. Ngay bây giờ thì chúng ta cùng hướng mặt lên màn hình để chúng ta cùng xem cái xu hướng của đồng đô la index như thế nào. Như ở những bài phân tích trước đây thì tôi vẫn nhận định rằng cái xu hướng của đồng đô la index đang ở trong đoạn đi ngang từ L1 lên T1 trước khi có những cái động thái biến động mạnh tiếp theo. Trong khúc này thì nó đang ở cái đoạn mà đi từ A xuống B. Thế vậy là đi từ A xuống B và chúng ta thấy là 2 tuần qua đồng đô la index đang đi ngang. Đây là một trong những cái đặc trưng của cái xu hướng khi mà chuẩn bị thị trường đón chờ tin liên quan đến chính sách lãi suất. Chính vì vậy cho nên là cứ một phiên tăng, một phiên giảm, một phiên tăng, một phiên giảm. Và cái điều này khả năng cao sẽ kết thúc vào trong thứ Tư, thứ Năm tuần này. Và cá nhân tôi nhận định thì cái xu hướng của nó vẫn đang đi từ A về B và sau đó lại đi lên C. Tóm lại trong cái khoảng này nó vẫn là một cái nhịp đi ngang. Thế vậy khi mà đồng đô la index vẫn đi ngang như thế này thì xu hướng của giá vàng như thế nào? Xin mời quý vị cùng hướng mắt lên màn hình. Ở trong đồ thị của giá vàng thì chúng ta nhìn vào đồ thị dài hơn một chút, đó là đồ thị ngày. Và từ đầu tháng 1 của năm 2024 đến nay thì nó vẫn đi ngang ở trong biên độ từ 2060 đến trên ngưỡng 2.000 đô một ao. Và cứ đi lên đi xuống trong phạm vi rất là hẹp như thế này. Nó đã hình thành lên một cái mô hình. Như ở đây chúng ta nhìn thấy đó là một mô hình điển hình là mô hình vai đầu vai. Cụm vai trái, đầu và vai phải. Và vai phải tạo thành một cái kênh tăng trong ngắn hạn. Cái đáy test lại đây nó là 2009, còn cái đáy sâu nhất ở đây đó là 2000. Thế vậy là đây là cả cái cụm này là cụm dao động của tháng 1. Thế vậy là nếu như chúng ta nhìn về đường dài, cái xu hướng ở đây tôi vẫn nhận định là xu hướng tăng là chủ đạo. Nhìn vào đồ thị cận cảnh hơn cái đoạn bây giờ nhá. Trong ngắn hạn ngày nay ngày mai trước cái hôm ra tin nhé, cái xu hướng mà tôi vẫn kỳ vọng như những cái bản tin trước đây thì là cái xu hướng chờ mua ở quanh cái lĩnh khu vực 2019 2020 và khi mua ở quanh cái điểm này thì chúng ta phải cắt lỗ chắc chắn thấp hơn 2012. Đây tôi ghi luôn là SL nhỏ hơn 2012. Cái kỳ vọng trong ngắn hạn hướng tới cái ngưỡng đầu tiên rất là quan trọng đó là 2033. Thế vậy vượt qua được cái ngưỡng này thì là có nghĩa là gì? Kết thúc được cái trend giảm dài từ trên này xuống. Trend giảm dài này cả tháng này rồi và nó đang giao nhau ở đây là 2033. Vượt qua được cái điểm này thì mới hướng tới là 2045 hoặc cao hơn là 2054. Thế vậy là trong 1-2 phiên tới đây trước hôm ra tin thì chúng ta vẫn có thể ưu tiên chờ mua và xu hướng là chúng ta take profit ngắn. Bởi vì có thể ra tin có những cái về mặt chính sách lãi suất thì có thể cả thị trường đều nhận diện được rằng là Cục Dự trữ Liên bang có thể vẫn giữ nguyên như những cái kỳ gần đây vào cuối năm 2023. Nhưng có thể tại thời điểm ra tin thị trường nó vẫn phản ứng theo cả hai chiều, có lên giật xuống. Chính vì vậy cho nên tuần này tôi vẫn khuyến nghị anh chị em đó là cái xu hướng chủ đạo của tuần này là xu hướng chốt ngắn, ưu tiên tìm những cái vị thế tốt để chúng ta vào thị trường. Và tôi vẫn nghiêng hơn về xu hướng là mua, take profit khoảng từ 5 đến 10 giá là hợp lý trong tuần này. Đây là bài phân tích đầu tuần. Kính chúc quý vị và các bạn một tuần mới nhiều sức khỏe, hạnh phúc và đầu tư luôn thành công. Hẹn gặp lại tất cả quý vị vào bản tin kế tiếp vào thứ Năm sau khi mà Cục Dự trữ Liên bang phát đi chính sách tiền tệ của cái kỳ đầu tiên của năm 2024. Chắc chắn sau đấy chúng ta sẽ có những cái nhận định kế tiếp. Một lần nữa kính chúc quý vị nhiều sức khỏe, đầu tư luôn thành công. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay.